The participants and students at this workshop have been tremendous. They have come from many kilometers away, from both rural communities, universities, colleges, training programs, as well as Ho Chi Minh City, to learn more about today's tourism challenges. And there are many in this global as well as localized marketplace. The students were eager to learn. We used a variety of lectures using PowerPoint and a lot of current news and information about how the tourism industry is constantly changing. We also used a series of case studies so that students could work in groups and identify problems and look for solutions. And our hope is that all the participants will return to their careers and make an impact on their customers, their staff, and for those educational institutions that are here to advance the learning of tourism here in Vietnam so that the overall tourism industry will be more successful. We came to Vietnam in February of 2014 and we met with VNAT in Hanoi. The goal of that meeting was to talk about ways in which ASU could work with VNAT to contribute to human capacity building in Vietnam while focusing specifically on tourism. The meeting was very successful, and since then we have been working with VNAT, particularly the Center for Sustainable Tourism, which is directed by Christine Vogt, working with VNAT, Saigon Act, and ASU to develop a plan to execute tourism training workshops here in Vietnam. And I am happy to report that we have been here for the last 2 days, and it has been wonderful to continue to work with VNAT. Saigon Nat has done a wonderful job in terms of executing the workshops, collecting information from the various participants that attended, both industry professionals as well as academics. We had a great reception, great meals, great translation services, and so our academic knowledge that we brought to the content has been received in a wonderful setting with a very receptive group of participants as well as hosts. We could have not been able to successfully execute the workshops without the on-the-ground help from Saigon Act as well as from Nguyen and Poi, who were also our ASU Vietnam liaisons. We look forward to continuing these efforts towards building human capacity here in Vietnam through tourism. So our hope is that we will continue to work with Saigon Act and VNAT and utilize the Center for Sustainable Tourism at ASU to continue these efforts into the future. Thank you. Xin chào các bạn. Lời đầu tiên cho phép tôi gửi lời cảm ơn chân thành đến ban tổ chức, đặc biệt là đến Tổng cục Du lịch, đến trường Cao đẳng Văn hóa Nghệ thuật và Du lịch Sài Gòn, đến trường Đại học Arizona từ Hoa Kỳ. Kính cảm ơn đến quý thầy cô đến từ trường Đại học Arizona và cảm ơn tất cả các bạn đã tham gia khóa học này. Tôi nghĩ rằng là lớp học đã cho chúng tôi rất nhiều cái kiến thức bổ ích, ví dụ như là sự trải nghiệm hay một cái khái niệm mới như là nền kinh tế trải nghiệm, rồi những cái kiến thức về bán và tiếp thị sản phẩm trong ngành du lịch, khách sạn, nhà hàng, cũng như những cái kiến thức về bán và tiếp thị sản phẩm cho resort và các khu vực vui chơi giải trí. Và đặc biệt một cái kiến thức rất mới đối với chúng tôi đó là e-marketing, một trong những cái công cụ hữu hiệu để chúng tôi hoàn thành tốt trong việc kinh doanh và tiếp thị. Không riêng gì bản thân tôi và không riêng gì các bạn khác, các bạn học ở đây đều rất là hồ hởi, rất là phấn khởi bởi những cái kiến thức mới được cung cấp cho chúng tôi. Qua đó thì chúng tôi cũng có thể được ứng dụng trong cái việc kinh doanh của mình, cũng như trong việc giảng dạy của mình đạt được hiệu quả tốt hơn khi chia sẻ những kiến thức này đối với các khách hàng cũng như là các sinh viên của chúng tôi. Một lần nữa xin cảm ơn đến ban tổ chức, cảm ơn đến quý thầy cô và cảm ơn đến những người đã giúp cho cái lớp học này được thành công tốt đẹp.
Lời đầu tiên thì mình xin đại diện cho khách sạn Michelin ở thành phố Nha Trang xin gửi lời cảm ơn đến sự phối hợp rất là nhịp nhàng giữa tổng cục du lịch, trường Sài Gòn X cùng với lại trường đại học Arizona đã tổ chức một khóa học rất là hữu ích cho chúng tôi để cho chúng tôi có thể tiếp nhận được những cái lĩnh hội được những cái mới trong cái lĩnh vực về marketing. Trong 3 ngày học vừa qua thì cái buổi học mà tôi cảm thấy rất là ấn tượng nhất là buổi học marketing sáng ngày 7 tháng 8 này. Trong đó thì chúng tôi được lãnh nhận rất là nhiều cái kiến thức, nhất là về marketing, thì cái đó là để giúp cho chúng tôi được có mở ra những cái hướng mới về cái marketing để sau này về công ty thì có thể áp dụng được vào cái trong lĩnh vực của khách sạn, ngành khách sạn. Ngoài ra thì chúng tôi cũng sau cái khóa học này thì chúng tôi cũng hy vọng là trường Sài Gòn X cùng với lại bên đại học Arizona sẽ tổ chức thêm những cái khóa học hữu ích như thế này nữa để cho tất cả những cái ngành du lịch khách sạn của Việt Nam được ngày càng phát triển. Tôi xin cảm ơn. Bác sĩ Hoàng Thị Hà, trưởng khoa quan hệ quốc tế của trường Đại học Sài Gòn. Khoa của chúng tôi thì gồm có 2 cái ngành, đó là ngành Việt Nam học và quốc tế học. Vì vậy cho nên là khi tôi đến dự cái hội thảo này, tôi với cái mục đích là để học hỏi, giao lưu, tiếp cận những cái kiến thức, những cái thông tin mới để về phục vụ cho việc cái quản lý và giảng dạy những cái ngành học của chúng tôi cũng liên quan đến cái mảng ngôn ngữ và văn hóa về du lịch. Và tôi thấy rằng cái hội thảo này rất có giá trị ý nghĩa về mặt kiến thức cũng như về cái mặt quan hệ giao lưu liên kết về đào tạo. Tôi hy vọng rằng sẽ còn có nhiều cái hội thảo quốc tế như thế này đến với chúng ta, chúng ta sẽ có nhiều cơ hội gặp nhau, giao lưu với nhau. Xin chào tất cả mọi người, tôi là Nguyễn Ngọc Bích, đến từ Thành Đạt Group, là một doanh nghiệp của Đà Nẵng chuyên về đầu tư về bất động sản và du lịch resort. Cái cảm nghĩ của tôi trong 3 ngày hội thảo chuyên đề về du lịch do trường Arizona giảng dạy rất là bổ ích cho những cái người làm du lịch của chúng tôi có thể áp dụng được những cái thông tin và những kiến thức được cập nhật quốc tế, áp dụng vào cho những cái hoạt động hàng ngày của doanh nghiệp của chúng tôi. Đây cũng là một cái cơ hội để chúng tôi có dịp để trao đổi và học hỏi, thảo luận với nhau làm thế nào mà có thể thiết kế ra được một chiến lược marketing và những cái công cụ dùng để những công cụ hữu hiệu e-marketing, social media để nâng cao chất lượng về du lịch, nâng cao chất lượng về dịch vụ, và quan trọng hơn nữa đó là có thể nâng cao được cái hình ảnh của doanh nghiệp, của du lịch Việt Nam nói chung và của doanh nghiệp nói riêng trong các thị trường khách hàng, các đối tượng thị trường khách hàng. Và sau đó thì cái quan trọng nhất là chúng tôi đã biết được rằng đối với những cái kiến thức về được cập nhật như thế này là chúng tôi đang đi đúng hướng trong quá trình phát triển về du lịch. Chúng tôi cũng mong muốn được tham dự những buổi hội thảo chuyên đề như thế này để luôn luôn được làm mới mình và làm sao làm du lịch một cách hiệu quả, chất lượng. Xin chào tất cả các anh chị học viên, tôi là Cam Nghi đến từ khoa du lịch trường Cao đẳng Văn hóa Nghệ thuật và Du lịch Sài Gòn. Trong 3 ngày tập huấn hội thảo nghề du lịch, tôi cảm thấy đây là một khóa học vô cùng hữu ích. Và trong 3 ngày tổ chức cái hội thảo nghề du lịch này thì cũng là một cơ hội để cho các học viên trong lớp được giao lưu, học hỏi và trao đổi kinh nghiệm với nhau. Và đặc biệt với chúng tôi là những người làm công tác giảng dạy có thể có được những kiến thức để về truyền đạt và đào tạo cho các bạn sinh viên một cách đúng hướng và hiệu quả nhất. Tôi cũng hy vọng là sau cái đợt tập huấn này thì có các cái lớp, tổ chức các cái lớp tập huấn khác để cho chúng tôi có cơ hội được giao lưu, học hỏi tốt hơn. Xin chân thành cảm ơn.
Tôi là giảng viên tại khoa du lịch Đại học Huế và chuyên ngành của tôi là quản lý sự kiện và marketing dịch vụ. Vì vậy mà đến với hội thảo tập huấn lần này thực sự là một cơ hội rất là bổ ích đối với tôi, vì có thể cập nhật những cái kiến thức, các cái thông tin mới đến từ các giảng viên, các thầy cô ở trường Arizona, cùng với các cái case study mà thầy cô đưa ra thì đây chính là những cái kiến thức mà tôi đang rất cần để bổ sung vào bài giảng, hoàn thiện giáo trình của mình, cũng như là thực hiện các cái nghiên cứu khoa học về phát triển du lịch tại Huế. Và hy vọng rằng trong tương lai tôi sẽ có cơ hội tham gia nhiều hơn các cái buổi tập huấn như thế này, cũng như là hy vọng rằng trường chúng tôi sẽ là đơn vị tiếp theo tổ chức các buổi hội thảo này như thế này. Xin cảm ơn.